khi mà sắp kết thúc mọi người có cái công viên nước nè mọi người thấy không, thì nếu muốn chơi công viên nước này thì đem đồ bơi theo, không có đồ bơi thì không được vào nha. Mình đoán là người ta sẽ cho thuê đó. Mấy cái này nhìn thấy cưng quá ha. Ôi trời ơi, như máy bay hạ cánh luôn, không khác gì luôn. Cái dưa không? Cái dưa không?